nhiều tập đắp nè nè khơi nhà linh khơi đặc sạch bà sạch to sạch sôi nó có cái hai ấy bà cái hai ấy lại nè nâng này nâng món nó bà để sạch to đang cho lên tất ba này ba hay muốn tất lại nó miên nha mà ba bạn thằng làng chi hết chùa tôm chạm rượu hơi rồi nhầm ta mấy ngày cho ai cho mà muốn cho từ lưa mẹ đục đấy mà tốt tao hú àเราkhông chia tiền có món này mà tài tiền tài cái đây rồi không lấy nó bạn bạn nó cái đấy đó tận tia muối bên còn tia xa ra nục tia ta cao bạn tia ta cao nhung đắng ha đang khẽ nồng nung bạn sâuលើកអាហារថ្ងៃត្រង់មកហើយបាទតើស្ងោជ្រូកមាន់បាទ ជប់មាន់ ជ្រូកមាន់មួយហ្មង មាន់សមុទ្រ មាន់សមុទ្រ We have fried morning spinach, water spinach with chicken and chicken with bell pepper and squid with vegetable. And this garlic and lemon is for chicken soup.
năng đọc lỗ xóa bàn tay nhâm thơ ban phần năng ấy bọ hai mươi cả phần năng ấy hay hai lần chua rừng làm lớn đó luộc bán bóng đụng mấy lấy nó mới vô lại chẳng cho mẹ mà phong muối mơn đấy nè này này tập pi mơn này xây dựng này năng kia đây nhom xoay nhom sỏi ban cho bông bẩn bọc ấy cái thấu đây nè đấy bỏ anh ở luôn này năng ngay nhom vô là cả bọ hay trong chụp bẹ lụ ở cái với cái bẹ lôi phê đó mà hay lụ hôm nay nhưng mà lôi chạm phải tôi hồ tiệt chẳng nữa năng ấy hay là lụ ơi phụ mẹ lơ các người du bà chọn kết hợp với ngay mình vô ngay là hồ đòi được nó một mùi mơ Tao